Tối ngày 3 tháng 2, gala lễ hội mùa xuân của Đài Hồ Nam chính thức diễn ra với sự tham gia của đông đảo ngôi sao nổi tiếng Trung Quốc như La Vân Hy, Vương Tinh Việt, Trương Nghệ Hưng, Hướng Ngụy Châu, Đàm Tùng Vận. Đặc biệt, sự xuất hiện của Chipu gây chú ý với cả khán giả Việt Nam lẫn Trung Quốc. Cô là nghệ sĩ Việt Nam duy nhất có mặt trong chương trình. Trong gala lễ hội mùa xuân của Đài Hồ Nam, Chipu hát song ca cùng với Trương Đống Lương, nam ca sĩ diễn viên người Malaysia gốc Hoa. Anh nổi tiếng khắp châu Á nhờ vai Hà Quân trong bộ phim Thần Tượng Tình Cờ, đóng cùng với Vương Tâm Lăng. Trên sân khấu, Chipu tỏa sáng với phong thái biểu diễn tự tin và nhan sắc vô cùng rạng rỡ, ngọt ngào. Trương Đống Lương lại nhận được nhiều lời khen bởi chất giọng ấm. Khán giả cho rằng, nghe anh cất tiếng hát, họ như thể được chữa lành. Những khoảnh khắc tương tác vui vẻ tự nhiên giữa Chipu và Trương Đống Lương cũng gây sốt cộng đồng mạng. Dưới video tiết mục trình diễn của Chipu được Đài Hồ Nam và các diễn đàn giải trí khác trên Weibo đăng tải, cư dân mạng xứ chung khen ngợi tiết mục vừa thuận mắt, vừa thuận tai và hai nghệ sĩ kết hợp khá ăn ý. Điều đặc biệt, phân nửa thời lượng của tiết mục là những cảnh quay ngoại cảnh trước đó tại rất nhiều địa điểm nổi tiếng của Hồ Nam. Vậy nên tiết mục của Chipu và Trương Đống Lương tự như một MV riêng biệt. Có người cho rằng video này hoàn toàn có thể sử dụng làm clip tuyên truyền du lịch cho tỉnh Hồ Nam. Trước đó, tại buổi tổng duyệt và hậu trường quay MV ngoại cảnh cho phần trình diễn của mình, Chipu đã nhận về vô vàn lời khen ngợi từ cư dân mạng bởi visual có đỗi ngọt ngào, xinh đẹp. Sắp tới, khán giả xứ chung sẽ tiếp tục được gặp gỡ Chipu trong chương trình thực tế Run for Time của Đài Hồ Nam.